bảo vệ không phận Ukraine, canh bạc địa chính trị của châu Âu. Các đồng minh châu Âu của Ukraine đang cân nhắc sử dụng lực lượng không quân của họ để bảo vệ bầu trời phía Tây Ukraine khỏi các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa, mà không cần sự trợ giúp của Hoa Kỳ. Các nguồn tin thân cận với các cuộc thảo luận cho biết với Al Jazeera, kế hoạch có tên gọi là Skysyn, có thể đánh dấu lần đầu tiên máy bay và phi công NATO xâm nhập không phận Ukraine, một thông điệp chính trị mạnh mẽ gửi đến Nga rằng châu Âu cam kết bảo vệ Ukraine. Skysyn có khả năng được triển khai như một phần của bất kỳ lệnh ngừng bắn nào, đặc biệt là nếu có sự tham gia của quân đội mặt đất châu Âu. Tuy nhiên, kế hoạch này được các chuyên gia hàng không Ukraine và Anh thiết kế để hoạt động ngay cả trong điều kiện chiến đấu. Anh và Pháp đang rất coi trọng vấn đề này, Victoria Vovichen, một chuyên gia về chiến tranh hỗn hợp tại Trung tâm Địa chính trị của Đại học Cambridge, người đã tham dự một số cuộc họp, cho biết các đồng nghiệp Đức, Ý và Bắc Âu của chúng tôi cũng đã được thông báo, bà nói thêm. Nhưng khi nói đến việc triển khai Skysyn trong thời chiến, Vovichen thừa nhận rằng một số đối tác vẫn còn do dự về quyết định này. Skysyn được công bố vào tháng 2 và là đứa con tinh thần của Price of Freedom, một nhóm nghiên cứu của Ukraine do Lesia Orobet sáng lập. Bà đã nghĩ ra ý tưởng này vào mùa xuân năm ngoái, khi Ukraine phải đối mặt với cuộc khủng hoảng phòng không khi Đảng Cộng hòa Hoa Kỳ trì hoãn việc thông qua gói viện trợ trị giá 60 tỷ đô la. Trong một cuộc điện thoại với chỉ huy không quân Ukraine, Orobet được thông báo, chúng tôi đang ở giữa một cuộc khủng hoảng tên lửa, chúng tôi không có đủ máy bay đánh chặn để bắn hạ chúng. Skysyn kêu gọi triển khai 120 máy bay châu Âu để bảo vệ cơ sở hạ tầng dân sự và hành lang xuất khẩu của Ukraine dọc theo sông Danube và Biển Đen, giải phóng không quân Ukraine để tập trung vào việc bảo vệ phía đông, nơi giao tranh diễn ra ác liệt. Sẽ có khoảng cách 200 km giữa hai bên, Orobet cho biết. Các máy bay chiến đấu châu Âu sẽ có căn cứ tại Ba Lan và Romania, chủ yếu bay ở phía tây sông Dnipro và bảo vệ Kiev ở cả hai bên bờ sông ở phía bắc đất nước. Chi phí, rủi ro quân sự và chính trị ngăn cản châu Âu. Tuy nhiên, các chỉ huy phương Tây lại cảnh giác với chi phí, thương vong và hậu quả quân sự. Chi phí bay 1 giờ, bao gồm đào tạo, phụ tùng và bảo dưỡng, dao động từ 28.000 đô la cho một chiếc F-16 đến khoảng 45.000 đô la cho một chiếc Rafale thế hệ thứ tư. Theo đại tá Konstantin Zikidis của Không quân Hy Lạp, chúng tôi cũng phải trả tiền cho nhân viên làm nhiệm vụ nhiều ca mỗi ngày ở mọi chuyên ngành. Sẽ rất mệt mỏi, Zikidis nói, ám chỉ đến các kỹ thuật viên và phi công. Trong khi đó, kế hoạch này đánh giá thấp hiệu quả của các hệ thống phòng không, vốn rất hiệu quả chống lại tên lửa hành trình và có chi phí vận hành thấp hơn nhiều so với máy bay. Zikidis nói, máy bay không thực sự có mục đích săn lùng tên lửa hành trình. Chúng có thể làm điều đó nếu được trung tâm chỉ huy cung cấp tọa độ, nhưng chúng không thể bay xung quanh và vô tình phát hiện ra mục tiêu. Điều đó đòi hỏi một hệ thống radar rất dày đặc biệt là ở độ cao thấp. Zikidis lưu ý, theo đại tá Zikidis, các nước NATO châu Âu không vận hành máy bay radar AWACS, vốn lý tưởng cho nhiệm vụ này. Tuy nhiên, các phi công Ukraine đã bắn hạ tên lửa hành trình của Nga bằng tên lửa không đối không, cho thấy Ukraine có hệ thống radar mặt đất phù hợp. Châu Âu đã cung cấp cho Ukraine các hệ thống phòng không Patriot và SAMP-T tầm xa, cũng như các hệ thống Iris-T tầm trung, nhưng chúng chỉ đủ để bảo vệ các thành phố lớn. Trong khi đó, Nga đang đẩy mạnh các cuộc tấn công của mình. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết vào ngày 4 tháng 5 rằng Nga đã phóng gần 1.200 máy bay không người lái tự sát tầm xa và 10 tên lửa chỉ trong một tuần. Những vũ khí này thường nhắm vào cơ sở hạ tầng dân sự và công nghiệp, không phải tiền tuyến. Nga cũng đang tăng sản lượng. Theo Andriy Kovalenko, người đứng đầu trung tâm chống tuyên truyền của Ukraine, năm ngoái, nhà máy Alabuga đã sản xuất 6.000 máy bay không người lái Shahed, Gerang tầm xa. Năm nay, Moscow đặt mục tiêu sản xuất 8.000 máy bay không người lái. Ông cho biết, thách thức thứ hai mà lực lượng không quân châu Âu phải đối mặt là thương vong. Nếu một máy bay châu Âu bị rơi và phi công tử nạn, sẽ rất khó để một chính phủ châu Âu giải thích điều đó. Đại tá Zikidis cho biết, nếu một phi công Hy Lạp tử nạn ở Ukraine, chính phủ có thể sụp đổ. Tôi không nghĩ rằng có ý chí chính trị cho điều đó, và đó là một phần lý do tại sao nó không hiệu quả, Vovichen cho biết. Tuy nhiên, Orobet, người sáng lập Price of Freedom, cho biết rủi ro cần được đặt trong bối cảnh rộng hơn. Chúng ta đang nói về việc bắn hạ tên lửa hành trình và máy bay không người lái tấn công, vốn là mục tiêu tương đối dễ dàng đối với các phi công được đào tạo. Vì vậy, chúng tôi nghĩ rằng Skysyn ít rủi ro hơn nhiều so với việc áp đặt vùng cấm bay hoặc triển khai quân đội gần tiền tuyến,
Ro Robert cho biết, thách thức thứ ba là quân sự. Kishin một phần nhằm giải phóng lực lượng không quân Ukraine để tấn công sâu hơn vào lãnh thổ Nga, đặc biệt là khi Ukraine đã nhận được khoảng 85 máy bay F-16. Đó là vì Nga đã tăng đáng kể việc sử dụng bom dẫn đường trên không, CAB, chống lại tiền tuyến trong năm nay với 5.000 quả được thả vào tháng 4, so với 4.800 quả vào tháng 3. 3.370 quả vào tháng 2 và 1.830 quả vào tháng 1. Ukraine có ý định tấn công các sân bay mà máy bay Nga cất cánh để thả CAB và di chuyển các hệ thống tên lửa đến gần tiền tuyến hơn để vươn sâu hơn vào lãnh thổ Nga. CAB hiện là vũ khí tiền tuyến hiệu quả nhất của Nga và Moscow đã sử dụng kho vũ khí hạt nhân của mình để ngăn chặn NATO can thiệp. Về phần mình, Nga đã đe dọa sẽ hành động nếu bất kỳ lực lượng châu Âu nào được triển khai đến Ukraine. Bộ trưởng Hội đồng An ninh Nga Sergei Shoigu đã phát biểu tại cuộc họp của các bộ trưởng ngoại giao BRICS ở Rio de Janeiro vào tháng trước rằng các đơn vị quân đội phương Tây có mặt tại Ukraine sẽ được coi là mục tiêu hợp pháp. Những lời đe dọa đó đã có hiệu quả. Chính quyền Biden đã phản đối việc cho phép lực lượng không quân Ba Lan và Romania bắn hạ máy bay không người lái và tên lửa trong không phận Ukraine đang hướng về lãnh thổ của họ. Washington cho rằng nếu bất kỳ phi công Mỹ hoặc phương Tây nào bay vào không phận Ukraine, thì Hoa Kỳ hoặc quốc gia đó sẽ trở thành bên tham chiến, Ro Robert giải thích. Điều tương tự cũng đúng với sự can thiệp của châu Âu vào không phận Ukraine. Họ lo ngại rằng Nga sẽ leo thang xung đột lên mức độ mà họ không thể kiểm soát. Đó là lý do duy nhất, chứ không phải vì họ không thể, Ro Robert kết luận.